Hai sáu tư chậm cầu trong. 146 có nhịp chậm. 146 vẫn có nhịp chậm, chốt cầu. Hai sáu tư có nhịp chậm. 110 có nhịp giúp mình. Tiếp tục 146 có nhịp giúp mình. Lúc này điểm cộng anh em lưu ý nhé. Điểm cộng luôn. 91 không có một lối phụ có shipper vừa rồi bung về, làm sao nó nhất được. 91 nó đang đều nhất, đánh toàn diện. 264 vẫn chậm trong. Chưa. 110 có nhịp chậm trong. 264 có nhịp bung phè. Còn 30 giây cuối anh em lưu ý. 264 có một nhịp bung phè.